Hi, xin chào mọi người. Chào mừng mọi người đã đến với kênh của mình nha. Hôm nay mình sẽ chia sẻ lần đầu tiên làm bánh bông lan của mình như thế nào. Đây là cách làm bằng nồi cơm điện nha. Nguyên liệu mình đã ghi ở trên, các bạn có thể bấm ngưng lại để xem ha. Vì mình làm đơn giản nên sẽ dùng loại bột mì đa dụng, loại mà dễ mua nha. Sau khi tách lòng trắng và lòng đỏ thì mình sẽ cất lòng trắng đi, cất vào tủ lạnh và mình sẽ trộn lòng đỏ trước nha. Vì lần đầu tiên làm cho nên là mình đánh lòng trắng trước luôn rồi. Đây là cách làm bánh tách riêng lòng trắng và lòng đỏ ha. Thì cách đánh lòng trắng là mình đánh ở tốc độ thấp, cho lòng trắng nó nổi bọt to thì mình sẽ cho thêm chanh vào và mình đánh đều ha. Mình có cho thêm một xíu muối vào để cho nó đậm đà bánh ha. Khi mà bỏ chanh vào đánh đều, đến lúc mà lòng trắng nổi bọt mịn hơn thì mình sẽ cho đường vào, chia đường làm 3 lần hoặc 4 lần gì đó và mình đánh cho bông lên. Khi tan hết đường thì mình sẽ tăng tốc độ đánh cao hơn nha. Khi mà lòng trắng gần đạt á, mình sẽ giảm tốc độ về nhỏ lại và mình sẽ đánh cho trứng đến khi nào mà nó tạo chất, mà mình nghiêng cái tô hoặc cái thố của mình lại mà lòng trắng nó không có chảy nữa, nó cứng lại, nhưng mà nó không được cứng quá nha mọi người, nó vừa cứng tới thôi là mình sẽ ngưng lại. Còn phần lòng đỏ này đáng lẽ là mình làm từ lúc ban đầu ha, mình làm cái này trước xong rồi mình mới đánh lòng trắng. Đó là mình cho lòng đỏ nè, vani nè, dầu nè, sữa nè, mình cho vào hết và mình khuấy đều nó, xong mình để yên rồi mình mới đánh lòng trắng nha. Nhưng mà lần đầu tiên cho nên mình làm nhầm, mình đã làm lòng trắng trước luôn. Thì sau khi mình làm xong á thì mình sẽ rây bột vào cái lòng hỗn hợp lòng đỏ mình đã trộn rồi á, rây bột vào mình trộn lên. Trộn xong rồi mình sẽ cho 1/3 lòng trắng mình vừa mới đánh vào. Trộn đều xong rồi mình sẽ đem đi, mình dùng cây đánh trứng, mình sẽ đánh cho nó nhuyễn, đánh vừa thôi nha, không được đánh quá tay ha, bánh nó sẽ không nở được. Mình nghe mọi người trong group làm bánh chia sẻ như vậy ha. Sau đó mình sẽ đổ hỗn hợp đó vào trong cái lòng trắng còn lại á, và mình sẽ khuấy theo một vòng từ dưới lên, không được khuấy ngược lại. Khuấy nhanh tay đều, nhẹ nhàng cho đến khi nó hòa vào nhau thì mình sẽ đem vào lò và nướng nha. Mình quên là cho vào nồi cơm điện nha, cho vào khuôn rồi đổ vào nồi cơm điện, bỏ vào nồi cơm điện, tại vì mình không có dùng lò nướng. Còn mình không có khuôn thì mình đổ trực tiếp vào nồi cơm điện luôn ha. Nếu như có giấy chống dính á, thì mình cho vào khuôn rồi đổ bột vào để khi lấy bánh ra cho nó dễ. Còn không có thì đổ trực tiếp vào như mình cũng được. Sau đó thì mình sẽ đập khuôn xuống bàn 3-4 cái gì đó cho bớt bọt khí, và dùng cây que hoặc tăm mình xoay tròn cái bánh để giảm bọt khí ha. Mình bỏ vào nồi cơm điện nướng. Vì nướng lâu quá theo chế độ nướng bánh cho nên mình bật sang chế độ nấu cơm xem nó sẽ như thế nào. Nhưng mà bật sang chế độ nấu cơm thì mình cảm thấy nấu nhanh quá thì nó kiểu nó bị thu bột lại. Bánh của mình lúc nãy nở đều khuôn, bây giờ thì nó bị co lại rồi. Và lần đầu tiên mình chưa biết cách lấy bánh như thế nào, cho nên là mình để nguội rồi mình dùng tay mình gỡ bánh ra nha. Để nguội rồi thì gỡ bánh ra cũng dễ, nhưng mà mình sợ nó méo bánh. Nhưng mà sau này mình thấy một cách các chị ở trong group chỉ là mình chỉ cần đặt úp cái khuôn bánh lại để một hồi nó nguội thì bánh sẽ rất là dễ lấy ra ha.
Đây là cái bánh làm đầu tiên của mình. Không biết như thế này là đã được chưa, nhưng mình thấy là nó nở chưa cao lắm ha. Thì thấy các bạn ở trong group làm bánh, nó làm bánh nở rất cao. Nhìn nó có vẻ hơi ổn nè, không bị lõm mặt, không có bị thắt eo nè. Nhưng mình nghĩ vẫn chưa có tốt lắm ha. Bánh thì mình nhìn cũng dẻo mịn nè, cũng chắc tay, nhìn rất là mềm mịn ha. Nhưng mà khi mình sờ vào á thì mình thấy bánh á còn hơi ẩm ướt và nó chưa có độ đàn hồi ha. Mình bóp vào thì nó chưa có độ đàn hồi. Không biết là do mình đánh lòng trắng trước hay sao, để ở ngoài hơi lâu á, hay là do khâu đánh lòng đỏ, hay là do khâu nướng. Nếu như các bạn biết nguyên nhân, có thể comment cho mình để lần sau mình rút kinh nghiệm nha. Bánh tuy có hơi ẩm ướt một chút, nhưng mà ăn vẫn rất thơm ngon và mềm mịn nha. Đây là cái bánh thứ hai, mình thử làm y như công thức trước, nhưng mà mình thay 70g bột mì bằng 50g bột mì và 20g bột bắp. Mình xem có bột bắp vào, bánh nó có còn bị ẩm ướt nữa không, và nó có nở bong xốp hơn không nha. Và kết quả của mình đây nè. Mình với lại cái bánh này mình đánh lòng trắng, mình cố ý là đánh nó chưa có đạt, đánh nó khi mình nghiêng tô lại thì nó còn hơi chảy ra một chút. Và cuối cùng là nó bị xẹp bánh nè. Và mình nướng bánh thì mình thấy nó còn chưa chín lắm, nó chỉ vừa chín tới thôi. Bánh này thì mình không bật chế độ nướng bằng nấu cơm, mình chỉ để chế độ nướng thôi, mình không bật chế độ nấu cơm ha. Bánh lõm mặt dưới đây, và mặt trên cũng lõm luôn. Nhưng mà bánh này thì mình thấy cái độ xốp của nó xốp hơn cái bánh trước. Chắc là do có một ít bột bắp. Vì bánh chưa chín lắm cho nên nó hơi ẩm một tí. Còn đây là cái bánh lần thứ ba mình làm theo cách công thức khác ha. Và công thức mình có ghi ở trên nha, các bạn có thể ngưng lại xem. Và bánh này là mình thấy kết cấu nó tốt nhất trong 3 cái bánh mà mình đã làm ha. Bánh này mình không có dùng tăm, mình xoay trên mặt bánh để cho bớt ngọt khí, cho nên ở trên mặt á nó còn hơi lộ chỗ lấm tấm nha. Hy vọng là những sai lầm và những kinh nghiệm khi mình làm những chiếc bánh bông lan đầu tiên sẽ giúp ích cho các bạn khi mà chuẩn bị để làm bánh bông lan nha. Trong 3 cái bánh mình làm thì mình thấy cái này là mình ưng ý hơn ha. Nhưng mà nó vẫn chưa phải là tốt nhất ha. Mình mang một ít tặng cho hàng xóm thì được khen là ngon và hỏi công thức để làm, nên mình nghĩ chắc các bạn cũng làm được với nồi cơm điện. Cảm ơn các bạn đã xem clip của mình. Xin chào và hẹn gặp lại.